Cái này em thấy ăn quả là tính. Anh ơi, hái được nhiều đỗ chưa? Hái được một nửa thôi. Nhiều đỗ lắm, nhiều quả lắm. Cái quả bé này có hái không? Không, bé vậy hái gì? Bên kia được một nắm anh để bên kia là đã rửa. Toàn quả trên cao này, hái kiểu gì? Bạc ghế này. Bên kia là một
hai cầm thôi. Em nó mơ. Quả to chưa em ơi? To nhở? Ừ. À, nó cứ tỉnh. Ngon chưa? Nhưng mà cái này cũng quả. Tiếc thế nhỉ? Ngắn quá. Ui. Quả hả? Đấy, thì quả nha, bắt gọn nhé. Lên đây nào. Cái đoạn này có bí không hả? Ui. Cắn gì mà cắn? Mày chờ chắc hỏng cái ngọn bí của tao rồi đấy. Quả bé bé này không biết cắt đâu. Kệ nó. Xuống đây, xuống đây. Trời ơi. Nó còn nấm nấm không? Thôi để ăn.
con ơi. Đúng này. Tôi chơi xếp gì? Đồ ăn đúng rồi. Đi ra đây hộ bố nào đã phát rồi. Sao lại mua đồ ăn riêng mà? Đi mua đồ ăn nhá. Con đi hộ bố đi. Chung là mua đồ chơi. Đồ chơi của Hạ là lúc nãy đấy. Rồi. Này thuốc hết rồi. Tí kiểm chưa? Để lên xe bố con mình đi bán hàng nhá. Bao cho em đi ấy mất rồi. Đó, em đặt lên đây nào. Giúp em đạp đầu bố rồi. Bố cũng khản khản cổ. Lên xe. Xe này đẩy con nha. Đi về. Mích về. Bố làm gì mà tôi ra rồi? Đi về nào. Đi về. Đi về đi để tao đi bán hàng nhá. Đi theo đây. Đi trong nhà tao chứ. Đi về. Đây. Ngồi chắc nha. Ngồi chắc nha. Chơi cả bí ngô. Con nhặt. Ăn tao bí không? Tôi bí luôn đấy. Cháu tao bí rồi, mày có cái gì cho bà bắt ơi. Con ngồi vào đây. Đây về đây em bảo. Anh ơi. Cho cái đồng lẻ. Sớm đấy nhỉ? To đấy. Bí thì con đấy. Phải Vân Thu. Xem này. Cái mặt đường của ai nó không tốt được nhiều.
Món này vừa bẻ ra ngọt lắm, ngọt mẻ cả còn mẻ trường. Mình chọn cho bác một quả, một cân quả này. Đây trăm quả rồi. Đây. Kia cho đổ lên xe máy kia. Cho bác cái quả thì mùa này kiểu gì nó bị sâu, cô ta còn sâu kinh khủng hơn nữa. Nọ hai vợ chồng đi bắt đi bắt sâu này, đi đồng này, đi con sâu đi bắt sâu. Đây là bao tải luôn. 15.000 một cân ạ. ở trên Nó điên à, nó hòn đá mà. trong hòn đá mà bỏ qua là nó. Đây này em cấy để ăn quả là chính ấy. Biên ngọn nhưng mà không có cắt từ đầu giờ có bắt ngọn bán đâu, phải cắt cởi ăn đi. Một nắm à, một nắm à. Nào.